Khi xem phim, bạn thường thấy một cảnh rất là ngầu. Tổng thống mới mở một chiếc cặp ra, bên trong đó có một cái nút màu đỏ. Tổng thống mới giơ ngón tay lên bấm cạch một cái, thế là tên lửa bay vèo lên trời. Thế thì vali hạt nhân là như thế nào? Có cái nút màu đỏ ấy hay không? Sự thật là không hề có cái nút đỏ nào cả. Nếu chiếc vali không có nút bấm, vậy nó là cái gì? Bạn hãy hình dung vali hạt nhân giống như một chiếc điện thoại di động siêu bảo mật và siêu kết nối. Khi có biến cố, Tổng thống không trực tiếp châm ngòi tên lửa. Tổng thống sẽ dùng chiếc vali này để gọi điện cho quân đội. Sau đó, ông chọn mục tiêu cần đánh và ra lệnh: hãy phóng tên lửa vào mục tiêu A cho tôi. Nói tóm lại, vali hạt nhân chỉ là một cụm từ nói cho nó dễ hiểu. Thực tế đây là một trạm liên lạc di động. Nó giúp Tổng thống có thể ra lệnh tấn công từ bất kỳ nơi nào, trên máy bay, trên ô tô, thậm chí trong lúc Tổng thống đang đi chơi hoặc đang đi dạo. Thế thì bên trong chiếc vali có gì? Vì không có nút bấm nên bên trong chiếc vali này, bên trong chiếc cặp này chứa toàn những giấy tờ và thiết bị liên lạc. Cụ thể, nó có 4 thứ quan trọng sau đây. Một là cuốn sổ đen. Thì cuốn sổ này được cho là dày khoảng 75 trang, trong đó in sẵn danh sách các mục tiêu trên thế giới. Tổng thống Mỹ chỉ việc dở sổ ra và chọn bấm vào đâu, đánh bao nhiêu quả tên lửa. Cái thứ hai đó là cuốn sổ hầm trú ẩn. Đây là một cuốn sổ nhỏ khác liệt kê danh sách các hầm ngầm bí mật. Nếu có chiến sự, Tổng thống sẽ nhìn vào đây để biết mình đi đâu cho an toàn. Ba là hệ thống liên lạc. Đó là một đài phát thanh với anten thu nhỏ. Thiết bị này giúp Tổng thống kết nối ngay lập tức với Bộ Quốc phòng. Nó được thiết kế để không bị nhiễu sóng và không bị nghe lén. Và 4 là tài liệu hướng dẫn xác thực. Đây là một bản hướng dẫn cách để Tổng thống chứng minh mình là Tổng thống thật. Chúng ta sẽ nói kỹ hơn về cái này ở phần sau. Cái tài liệu hướng dẫn xác thực thực chất là một cái thẻ. Bạn dùng thẻ ngân hàng thì bạn phải có mã OTP gửi về điện thoại phải không nào? Nếu ai đó lấy được thẻ của bạn mà không có mã OTP thì họ cũng không rút được tiền. Vali hạt nhân cũng vậy. Nếu một tên cướp mà cướp được chiếc vali, hắn cũng không thể làm gì, bởi vì hắn không có mật khẩu. Mật khẩu này không nằm trong vali mà mật khẩu này nằm trên người của Tổng thống. Mật khẩu đó là một tấm thẻ nhựa nhỏ, kích thước bằng thẻ ATM. Trong giới quân sự Mỹ, người ta có tiếng lóng gọi nó là bánh quy. Và trên tấm thẻ này in những dòng mã lộn xộn, người ta gọi đó là mã vàng. Và Tổng thống thì luôn phải để tấm thẻ này trong túi áo hoặc túi quần và mang theo 24/24. Khi cần gọi điện ra lệnh bắn tên lửa, đầu dây bên kia là quân đội sẽ đọc một dãy số. Tổng thống phải lấy cái thẻ của mình, đối chiếu và đọc lại một số tương ứng để mà khớp mã. Đúng thì quân đội mới nghe lệnh, sai thì chiếc vali chỉ là một cái đống sắt vụn mà thôi. Nhưng mà tại sao lại phải làm một quy trình phức tạp thế? Tại sao phải tạo ra chiếc vali này? Ngày xưa chưa có vali hạt nhân thì việc ra lệnh rất phức tạp. Tổng thống phải ngồi trong hầm ngầm hoặc ở Nhà Trắng mới có đủ máy móc để liên lạc với quân đội. Nhưng chuyện gì sẽ xảy ra nếu Tổng thống đang đi du lịch chẳng hạn, hoặc đang ngồi trên máy bay mà ai đó bất ngờ tấn công? Mỹ là nước nghĩ ra vali hạt nhân đầu tiên. Năm 1962, thế giới đã suýt nổ ra chiến tranh hạt nhân. Đó là sự kiện khủng hoảng tên lửa Cuba. Lúc đó, Tổng thống Mỹ đó là ông John Kennedy. Ông Kennedy mới nhận ra một lỗ hổng như thế này. Nếu mà ông ấy đang không ở Nhà Trắng, làm sao ông ấy ra lệnh phản công kịp thời? Tên lửa bay đến chỉ mất có vài chục phút. Thế là ông yêu cầu quân đội phải thiết kế ngay một hệ thống liên lạc nhỏ gọn. Hệ thống đó phải luôn đi theo Tổng thống, đi đâu cũng phải xách theo. Và chiếc vali hạt nhân đầu tiên đã ra đời như vậy. Thực tế thì mỗi nước lại có một cách gọi khác nhau về chiếc vali này. Ở Mỹ, vali hạt nhân có biệt danh là quả bóng. Tại sao lại gọi là quả bóng? Bởi vì thời xưa, bản kế hoạch chiến tranh hạt nhân đầu tiên của Mỹ có tên mật là cú thả bóng. Và trong môn bóng bầu dục, môn thể thao rất phổ biến của nước Mỹ, cú thả bóng là một cú đá. Muốn đá được bóng thì phải có quả bóng. Vậy là người ta gọi luôn chiếc vali này là quả bóng. Đặc điểm của quả bóng nước Mỹ như thế này. Nó nặng khoảng 20 cân, vỏ ngoài làm bằng nhôm siêu cứng, thường là của hãng vali nổi tiếng Zero Halliburton. Bên ngoài chiếc vali được bọc thêm một lớp da mềm màu đen, trông da giống y hệt chiếc cặp của dân văn phòng. Nó thường có một chiếc anten nhỏ thò ra ngoài để bắt sóng. Đó là nước Mỹ. Nước Nga thì cũng không chịu thua kém nước Mỹ. Nước Nga mà trước đây là Liên Xô cũng chế tạo vali hạt nhân. Họ gọi nó là Cheget. Cheget là tên một ngọn núi ở Nga. Hệ thống của Nga bắt đầu được dùng từ đầu những năm 1980, cũng vào thời kỳ chiến tranh lạnh. Vậy thì Nga và Mỹ có điểm gì khác nhau? Mỹ chỉ có một chiếc vali đi theo Tổng thống. Thực ra thì có 3 chiếc cơ. Một chiếc cho Tổng thống, một chiếc cho Phó Tổng thống và một chiếc dự phòng để chờ sẵn ở kho. Nhưng chỉ một chiếc hoạt động cùng lúc mà thôi. Nga thì có tới 3 chiếc vali hoạt động cùng lúc. Một chiếc dành cho Tổng thống, một chiếc dành cho Bộ trưởng Quốc phòng và một chiếc dành cho Tổng tham mưu trưởng quân đội. Cả 3 chiếc vali của Nga được kết nối với nhau. Tổng thống Nga là người có quyền cao nhất.
Có vali rồi thì ai xách và bảo vệ như thế nào? Thì tất nhiên là tổng thống đời nào lại tự đi xách chiếc cặp nặng đến 20 cân. Luôn có một người đi theo để xách hộ. Đó không phải là vệ sĩ mà là những sĩ quan quân đội tinh nhuệ nhất. Nghề xách vali là một nghề vô cùng áp lực. Họ phải là những quân nhân xuất sắc, bị điều tra lý lịch kỹ càng từ đời ông bà tổ tiên, phải trải qua bài kiểm tra tâm lý cực khó để đảm bảo không bao giờ bị phát điên hay là mất bình tĩnh. Ở Mỹ, tiêu chuẩn này được gọi là mức an ninh cao nhất. Tiếp nữa là luôn bám sát. Nhiệm vụ duy nhất của người này đó là đứng gần tổng thống nhất có thể. Và tất nhiên là không được rời dù là nửa bước. Dù tổng thống đang đi thang máy, lên máy bay, chạy bộ tập thể dục hay đang đi vệ sinh, viên sĩ quan cũng phải đứng túc trực ngay bên ngoài. Phải đảm bảo nếu có chuyện, tổng thống chỉ cần thò cái tay ra là lấy được vali. Họ làm việc theo ca, thay phiên nhau xách vali 24/7 và không bao giờ được phép kêu ca mệt mỏi. Vì chiếc vali chứa quyền lực hủy diệt cả thế giới nên nó được bảo vệ chặt chẽ đến mức khó tin. Khung của nó thì siêu cứng rồi, đạn bắn không thủng, rơi xuống nước không chìm, lửa đốt không cháy ngay được. Ngoài ra, nó có khả năng chống bom điện từ. Khi bom hạt nhân nổ, nó sẽ tạo ra sóng điện từ làm hỏng hết tivi, điện thoại. Thì cái chiếc vali này được thiết kế như một cái lồng đặc biệt, gọi là lồng Faraday. Sóng điện từ không thể xuyên qua, thiết bị bên trong vẫn hoạt động bình thường kể cả khi có bom nổ gần đó. Thỉnh thoảng thì bạn sẽ thấy là cái tay của cái viên sĩ quan có một sợi dây nhỏ rất là lấp lánh. Sợi dây này nối thẳng từ tay cầm của chiếc vali vào cổ tay của người xách, khóa lại và khóa số. Trừ khi mà xử lý cái tay kia, nếu không thì không ai giật được chiếc vali và chạy đi đâu cả. Và tất nhiên thì sĩ quan xách vali luôn được trang bị súng ngắn. Họ có quyền bắn bỏ bất kỳ ai cố tình lao vào cướp chiếc vali, không cần cảnh báo. Bây giờ thì quy trình của cái chiếc vali này nó hoạt động như thế nào thì chúng ta phải đến một trường hợp gọi là giả sử. Giả sử bây giờ mà có báo động đỏ, vệ tinh phát hiện tên lửa đang bay tới, chuyện gì sẽ xảy ra kế tiếp? Thì mọi thứ chỉ diễn ra trong vòng từ 5 cho đến 15 phút mà thôi. Bước đầu tiên sẽ là báo động. Thì tổng thống nhận được thông báo khẩn cấp, sĩ quan xách vali chạy đến, đặt chiếc vali lên bàn và mở khóa. Bước 2 đó là bàn bạc, rất là chớp nhoáng. Tổng thống lấy điện thoại trong vali ra, gọi cho Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và các tướng lĩnh. Họ bàn bạc xem đây là báo động thật hay báo động giả. Bước 3 nếu là thật, tổng thống sẽ mở cuốn sổ đen ra, nhìn danh sách. Được rồi, chúng ta sẽ dùng phương án, giả sử như là phương án 3 chẳng hạn. Bước 4 là đọc mật khẩu OTP. Sĩ quan quân đội ở đối giới bên kia yêu cầu xác minh. Thưa ngài, xin hãy đọc mã xác thực. Tổng thống mới lấy cái tấm thẻ gọi là bánh quy trong túi áo ra, bẻ lớp màng bảo vệ, đọc dãy mã vàng. Quân đội kiểm tra trên máy tính, khớp mã, xác nhận đây chính là tổng thống, không phải là một kẻ mạo danh. Và bước 5 là ra lệnh phóng. Lệnh phóng được truyền đi từ lầu 5 góc xuống hầm các tên lửa và các tàu ngầm ở dưới biển. Các sĩ quan bên dưới sẽ nhận lệnh, cùng nhau cắm chìa khóa và vặn cùng một lúc, tên lửa rời bệ phóng và không vớt vát lại được nữa. Tất cả các bước này gộp lại cực kỳ nhanh và không rườm rà. Nghe thì rất là hoàn hảo và bảo mật, nhưng con người thì có sai lầm. Và trong lịch sử đã có những lần chiếc vali và tấm thẻ bánh quy rơi vào tình trạng dở khóc dở cười, thậm chí là rất là thót tim. Có cái chuyện như thế này. Chuyện thứ nhất đó là bỏ quên mã ở trong một bộ vest giặt là liên quan đến Tổng thống Jimmy Carter. Tổng thống Jimmy Carter là một người khá đãng trí. Ông thường xuyên để quên cái thẻ kia trong túi áo vest. Một ngày nọ áo mới bị bẩn thì ông đưa cho người phục vụ đem đi tiệm giặt khô là hơi. Và cái tấm thẻ này nó chu du ở cái tiệm giặt là đó. Rất may là sau đó nó đã được tìm thấy và không lọt vào tay ai khác. Câu chuyện thứ hai đó là câu chuyện mất cái thẻ kia mà không dám báo. Đây là một sự cố giấu kín mãi sau này mới bị hé lộ. Tướng Hugh Stanton kể lại rằng dưới thời Tổng thống Bill Clinton, tấm thẻ bánh quy đã bị thất lạc trong nhiều tháng trời. Lẽ ra quy định là mỗi tháng quân đội phải đến kiểm tra thẻ một lần, nhưng mỗi lần người ta đến hỏi thì thư ký của ông Bill Clinton mới bảo Tổng thống đang họp, thẻ vẫn ở trong túi của ông ấy nên cứ yên tâm đi. Thực tế là ông Bill Clinton đã làm rơi mất nó ở đâu đó và tìm không thấy. Người ta mới hoảng loạn đi tìm. Rất may trong thời gian đó không có cuộc chiến tranh nào xảy ra. Chuyện thứ ba là khi Tổng thống đi cấp cứu liên quan đến ông Ronald Reagan. Năm 1981, Tổng thống Ronald Reagan bị ám sát. Ông bị bắn trúng và được đưa đi bệnh viện cấp cứu. Khi vào phòng mổ thì đội ngũ y tế phải hành động rất nhanh. Họ mới lấy kéo cắt nát quần áo của Tổng thống để gắp đạn ra. Quần áo bị vứt lăn ở góc phòng. Lúc này thẻ bánh quy vẫn nằm trong chiếc ví, ở trong cái quần bị vứt dưới sàn bệnh viện. Lực lượng an ninh FBI đã lao vào và thu gom lại quần áo, cất giữ chiếc ví cẩn thận để mã khóa không bị lộ. Còn viên sĩ quan xách vali thì bị bỏ lại bên ngoài của phòng bệnh, không được vào trong. Cả hệ thống chỉ huy lúc đó rơi vào tình trạng hỗn loạn cùng một lúc. Chuyện thứ tư thì liên quan đến nước Nga. Vào tháng 1 năm 1995, radar của nước Nga bất ngờ réo còi báo động ầm ĩ. Màn hình hiện lên, có một quả tên lửa đang bay từ vùng Na Uy thẳng về phía Moscow, thủ đô của Nga. Lúc này Tổng thống Nga đó là ông Boris Yeltsin
chiếc vali hạt nhân Chagat lập tức được mở ra trước mặt ông. Tướng lĩnh căng thẳng tột độ. Ông Yeltsin chỉ có vài phút để quyết định có bấm nút bắn trả nước Mỹ hay không. Bầu không khí nghẹt thở, ngón tay của ông cũng đã đặt sẵn trên hệ thống liên lạc. Nhưng thật may mắn, vài phút sau, quả tên lửa kia rơi xuống biển. Hóa ra đó không phải là tên lửa hạt nhân, đó chỉ là một quả tên lửa nghiên cứu thời tiết do Na Uy phóng lên, nhưng Nga lại hiểu lầm. Đây là lần duy nhất trong lịch sử một chiếc vali hạt nhân được mở ra và kích hoạt chế độ sẵn sàng chiến đấu thực sự. Trái đất suýt nữa tận thế chỉ vì một quả tên lửa đo thời tiết. Tiếp theo, vậy thì chiếc vali này được truyền từ người này sang người kia như thế nào? Quy trình này sẽ diễn ra lặng lẽ nhưng rất chính xác. Cứ 4 năm một lần hoặc 8 năm, nước Mỹ lại có một tổng thống mới. Vào lễ nhậm chức ngày 20 tháng 1, vali sẽ được chuyển giao. Có một sự kiện hiếm hoi xảy ra vào năm 2021 khi Tổng thống Donald Trump hết nhiệm kỳ. Ông đã không tham dự lễ nhậm chức của ông Joe Biden. Ông Trump bay về Florida từ rất sớm. Lúc đó thì người ta làm thế nào? Rất đơn giản, quân đội cử một viên sĩ quan xách vali bay theo ông Trump về Florida. Một sĩ quan khác mang vali dự phòng đứng cạnh ông Biden ở Washington. Đúng 12 giờ trưa, tấm thẻ của ông Trump ở Florida bị vô hiệu hóa. Tấm thẻ của ông Biden ở Washington được kích hoạt. Không có lỗi gì ở đây cả, mọi thứ được lập trình bằng phần mềm máy tính cực kỳ chính xác. Cuối cùng, thế giới hiện có nhiều quốc gia có vũ khí hạt nhân, nhưng chúng ta hầu như chỉ nghe nói về vali của Mỹ và Nga. Tại sao thế? Vấn đề thì nằm ở quy mô. Mỹ và Nga sở hữu tới 90% số lượng bom hạt nhân trên toàn thế giới. Họ có hàng ngàn quả tên lửa, họ cần hệ thống chỉ huy di động phức tạp nhất. Hay là chiến lược các nước thì cũng khác nhau. Các nước như là Anh, Pháp, Trung Quốc có ít bom hạt nhân hơn, chiến lược của họ cũng khác. Ví dụ ở Anh, Thủ tướng Anh sẽ tự viết tay một bức thư gọi là bức thư tối mật. Bức thư này được cất trong két sắt của các tàu ngầm hạt nhân. Nếu mà nước Anh gặp mệnh hệ gì thì thuyền trưởng tàu ngầm sẽ mở thư ra xem thủ tướng dặn dò phải làm gì tiếp theo, chứ họ không dùng vali di động 24/7 như của Mỹ. Hay là Trung Quốc có hệ thống chỉ huy hạt nhân nhưng họ giữ bí mật tuyệt đối. Họ không bao giờ phô trương thiết bị này trước ống kính phóng viên như là Nga hay là Mỹ. Nga và Mỹ cố tình để phóng viên chụp ảnh viên sĩ quan xách vali. Họ muốn cả thế giới nhìn thấy nó. Đó là một cách gửi đi thông điệp của hai nước này. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.